Yêu một người xứng đáng và hãy ngừng dành thời gian cho sai người. Bạn của tôi à, cuộc sống này vốn dĩ rất ngắn, chớp mắt đã hết một đời rồi. Đừng lãng phí thời gian với những người chỉ mong muốn lấy cạn đi hạnh phúc của bạn. Nếu ai đó thực sự muốn bạn xuất hiện trong cuộc sống của họ, vậy thì tự khắc họ sẽ sắp xếp một chỗ đặc biệt nhất dành cho bạn. Việc của bạn chỉ là chuẩn bị cho mình một tấm chân tình, chứ không cần phải ra sức giành giật và chiến đấu cho vị trí đó. Cũng đừng bao giờ đi xin sự chú ý từ họ, bởi nếu ngay từ đầu họ đã chẳng đói hoài đến bạn, thì việc bạn cố làm mọi cách để có được sự chú ý từ họ là vô nghĩa. Cái mà bạn nhận được chỉ là ánh nhìn tràn đầy sự coi thường từ phía họ đối với giá trị của bạn mà thôi. Và hãy nhớ rằng, điều tốt đẹp nhất trên đời này không phải là người đi cùng bạn khi bạn có cuộc sống tươi đẹp nhất, mà là người sẵn sàng đi cùng bạn trong những lúc bạn tồi tệ nhất. Bạn nhé.